bạn nhân viên mới đi làm nửa ngày thì xin ra ngoài có việc gấp, giờ 2 năm rồi chưa thấy bạn quay lại. Vừa tuyển được anh thợ hàn, hí ha hí hưởng sĩ với sếp, phát đồng phục ảnh làm buổi sáng ăn trưa xong ảnh lặn mất tăm không tìm thấy ảnh nữa. Chắc ảnh thợ lặn không phải thợ hàn rồi. Đầu. Công ty tao có anh bạn kia tự nhiên đang làm bình thường, một ngày nọ không thấy nó đi làm, gọi không nghe máy, nhắn tin không trả lời, đến giờ mọi người vẫn không biết nó đi đâu. Hiểu kiểu gì? Xin lỗi mình trúng số nên phải về lãnh. Nani? Tao đi làm được sáng, chiều mất tích luôn đây. Sáng chiều luôn, lâu vậy, tao mới 15 phút tao chuồn luôn.